Vâng, kính chào anh em nha. Hôm nay thời tiết Nghệ An nóng quá đi. Em ở Nam Đàn Nghệ An mà. Thời tiết nóng quá, anh em đang tập trung làm cái xưởng, thêm một xưởng ở phía sau để kịp tiến độ công việc cho anh em ngành nghề ốp lát trong những ngày tới. Đây là xưởng của em. Bọn em làm máy liền khối cho nên là độ trung chuyển của nó rất ít. Lực cộng hưởng giữa lưỡi cắt và động cơ cũng như bánh xe và tất cả các cái lực cộng hưởng khác nó cũng rất ít. Đây là một loại máy liền khối cho anh em vận chuyển đi công trình cũng như đặt ở nhà. Có những con máy lưỡi cắt rất to, người ta cắt đá tổ ong. Đây đang dẹp ở phía ngoài này để thi công cho anh em. Sắt trắng, sắt đen, sắt gì cũng có cả. Ai yêu cầu loại nào làm loại đó. UV, C có hết. Có những con máy cắt đá tổ ong người ta làm đến làm lại cũng có. Lưỡi nó phi 650. Con này chỉ cắt đá tổ ong. Con này cắt gạch làm chưa xong. Con máy bo này cũng xong rồi mà chưa lắp động cơ vào. Xưởng nằm ở trước cửa bến xe Nam Đàn Nghệ An nhé. Động cơ mới hoàn toàn 100%. Có cả máy bán cát, máy khí nén bài của Nhật. Dạy cả phần mềm đồ họa, thiết kế Coren, lập trình làm bên bia mổ. Xưởng bây giờ 15 nhân công, kể cả nhân công lắp ráp máy móc trên toàn quốc, chỗ nào cũng có nhân công đi hết.